Bi, trời ơi sao đi mà con, trời ơi, trời ơi con ngủ chưa đi đâu đây mà anh lao tay, ui. Đây bị nghịch máu này, này là máu đi này, này, này Bi. Chưa? Bí như này. Bí ơi nè, đổ bí là rồi nè nè. Nè, chơi này nè, nè. Chơi đi. Đi lấy gì vậy? Lấy cái bóng này. Cầm xuống đây, đi cầm xuống đây. Chơi Bi chơi đua không? Đây này, cậu nhá, đây chân cậu. Đây. Ôi. Chào. Con đây chơi. Ngủ chưa Bi? Rồi Bi ngủ đi nhé, ngủ xíu rồi dậy.
Chị ơi, chị ơi. Bi, trời ơi sao đi mà con, trời ơi, trời ơi con ngủ chưa, đi đâu đây bà anh là tay, ui trời ơi tay chưa à, may có chưa chưa, không được đi ra đây nghe đi chưa, bản đồ đi vào ngủ trưa nhá. Đi ra rửa tay nào. Trời ơi không chịu ngủ trưa, đi đâu đi. Đấy nhá. Ngủ trưa nhá đi. Phải ngủ trưa nó khỏe được chứ. À, ngủ đi nhá.
Sao Bi lại ra ngoài đây chơi nắng thế này hả? Không. Sao ra ngoài nắng chơi? Hở một cái là đi chơi phải không? Ra nắng chơi về ốm thì sao đây?